nhân về nhà để mà không có để bừa bãi bên ngoài cho nên là ảnh hưởng tới công việc sống. Không biết là anh chị mình đã có nghe qua về thương hiệu ở Bonne Mama chưa ạ? Được là mứt trái cây của mình và nguyên liệu của sản phẩm của mình nó đến từ những cái loại trái cây hảo hạng, và câu chuyện của Bonne Mama nó cũng xuất phát từ cái căn bếp với một cái không khí sống rất là giản dị, cùng với tình yêu thương đến từ mẹ và bà ngoại mong muốn mang đến một cái sản phẩm rất là tốt cho những người thân trong gia đình của mẹ, những người sử dụng Bonne Mama của Việt Nam nói riêng và toàn thế giới nói chung. Một lần nữa cảm ơn tất cả các anh chị và các bạn mình đã có mặt ngày hôm nay và cùng với Bonne Mama tham gia một buổi